Đường nó lúng này cho anh em xem. Đó, đi còn lúng không chi chạy xe. Tức là đông với bò nữa. Xin chào anh em nha. Rồi một lần nữa Living Spy lại có mặt ở lòng hồ Dầu Tiếng. Tại vì hôm hỏi mình đi á, mình quay off-road không có nhiều. Hôm nay mình đi chủ yếu mình quay lại cái quá trình mình đi off-road cho anh em xem. Thì như đầu video anh em cũng thấy cái đường vào nó khó khăn như thế nào ha. Và đây là cái tình trạng của em xe nè. Đó, anh em thấy gì không? Bùn sình đất cát, tùm lum tà la hết trơn luôn nè. Dữ dội không? Đây thì anh em cứ nhìn trước đi ha, rồi hồi nữa mình sẽ chia sẻ cái cảm nhận. Sơn nè ha, sơn O-ring đây, buộc sao, lớp sao, tung GB, mặt bên đây này, bụng xanh nè. Đó, áp suất lớp nhiêu đây? 1.8, ấn sau 1.3, xẹp lớp rồi. Phần trước kính chắn gió thì vẫn còn sạch, nhưng mà đây phần dây cắt nước cũng ok, không có dơ. Ống phuộc vẫn còn tốt. Phía xa xa thì có mấy bạn trẻ đi giăng lưới, thú vị ha. Xa xa rồi có mấy đàn trâu nữa nè. Đó, được vô rất là khó khăn, nhưng mà cái thành quả mang lại là khung cảnh rất là đẹp nè. Đường nó lúng này cho anh em xem. Đó, đi còn lúng không chi chạy xe. Rồi thì bây giờ mình chia sẻ cảm nhận khi mà dùng em GTX này đi off-road. Cái này chắc cũng là off-road dạng trung bình thôi, không phải thuộc dạng heavy. Thì nói chung á là đi rất ok. Tuy nhiên là cái lớp xe thì vẫn chưa được ưng ý. Cũng rất là nhiều anh em khuyên mình nên đổi sang cái lớp xe off-road đi. Thì mình cũng đã đặt rồi, nhưng mà chưa thấy về. Mới có bánh trước còn bánh sau, chờ vàng lượt rồi làm luôn. Kinh nghiệm của mình đi vô những cái cung đường mà nó lúng như vậy nè ha, thì anh em cứ bò thôi, không cần phải chạy lẹ. Tại vì sao? Xe mình nó nặng hơn xe cào cào,
cào cào sát xe nó nhẹ hơn nhiều đó. Nó nhẹ, nó dễ điều khiển, còn mình xe là nó nặng, cho nên là cái lực quán tính với trọng tâm nó lớn á, nó dễ đổ xe hơn. Nhưng phần nữa là anh em nhớ là hạ cái mức áp suất lớp xuống, là mình hạ tầm khoảng tại vì cái khuyến cáo mà hạ xả áp suất lớp bao nhiêu trong cái địa hình mud terrain nè thì không có cái tài liệu chính thống nói, nhưng mà một số trang nước ngoài á thì họ khuyên là nên để là từ 24 đến 26 psi, tức là khoảng ký 6 ký 8 thì phải đó, thì hạ xuống để cái diện tích của cái lớp xe nè nó bè ra nè ha, nó tăng cái độ bám đường, thì như vậy sẽ dễ điều khiển hơn, tránh cái tình trạng là low traction, tức là bị trượt bánh á, slippery á, trượt bánh. Thì đi những cái cung đường mà trơn trượt lúng lầy như vậy, mình chỉ cần là cái lực mô men xoắn với độ bám thôi, cho nên không cần tốc độ làm cái gì. Chạy nhanh mà mất kiểm soát sàn sang cái là té chết luôn á, không có chơi đâu. Nhưng cái nữa là chạy địa hình này mình không có dám đứng, tại anh em thấy là cái địa hình này nó không có bằng phẳng, nó mấp mô nhiều lắm, chứ mình không có đoán trước được là cái hướng đường nằm đâu, cái vũng nước nằm đâu. Nhiều khi hớ chạy vô cái gờ đất rồi ban thẳng là bay luôn. Như anh kia đi nè, mấy đứa trẻ nó giăng lưới đâu nè, thú vị ha. Có nên làm ly cà phê không ta? Thì đồ mình đem đầy đủ rồi, anh em cho anh em coi luôn, để mình mở cái thùng ra ha. Nè. Nước suối nè, bếp ga nè, ly nè. Sáng định đem mì gói theo ăn, mà sáng đi trễ quá thôi, nhìn đó đi luôn. Thì chủ yếu cái video này là cho anh em xem là cái khả năng vận hành đi trong cái đường xấu của em xe Suzuki GSX-S 150 đã được modify lên phiên bản Adventure Touring. Vấn đề mà đánh giá cái em xe này thì chắc phải một thời gian nữa, sau khi mình xài đã đời rồi thì mình mới đánh giá. Thì bạn đánh giá nhanh thì anh em có thể là xem trên mạng rất là nhiều biker khác, vlog khác đã đánh giá rồi ha. Rồi, nếu như anh em thấy cái video này hay, thú vị thì đừng quên là cho mình một like, chia sẻ cho mọi người và bấm đăng ký kênh theo dõi nha. Xin chào.